Hi, xin chào tất cả mọi người. Chào mừng mọi người quay trở lại với kênh YouTube của Bún Lúa. Video ngày hôm nay là một video có thể hơi khô khan, nhàm chán, nhưng mình nghĩ nó sẽ giúp ích được cho những ai thực sự cần nó. Như mọi người cũng biết, trong cuộc đời mỗi người có hai sự lựa chọn quan trọng. Một là chọn một nghề để gắn bó và hai là chọn một người để gắn bó. Vì đây là hai yếu tố sẽ đi theo mình suốt cả cuộc đời, nên sẽ khá là nguy hiểm nếu mình chọn sai. Do đó, có không ít người vì chọn sai người, sai nghề mà dẫn đến cuộc sống không được như mong muốn. Việc chọn người thì có thể có rất nhiều chuyên gia tư vấn tâm lý tình cảm ngoài kia. Video ngày hôm nay mình xin đóng góp một phần nhỏ bé vào hành trình chọn nghề, nhất là cho các bạn đang đứng trước ngưỡng cửa chọn ngành học nhé. Khi quyết định nên chọn ngành nào để thi vào đại học, sẽ thật là tốt nếu mình biết sở thích đam mê của mình là gì để theo đuổi. Nhưng theo mình thấy thì phần lớn bạn bè, anh chị em mình lựa chọn nghề nghiệp theo kiểu chọn đại vì không biết mình thích gì, hoặc nghe nói ngành này ngành kia hot, kiếm được nhiều tiền, hoặc là ba mẹ mong muốn mình theo ngành này ngành kia vân vân. Trong video ngày hôm nay mình muốn giới thiệu quảng cáo về nghề nghiệp của mình. Đây không phải là video quảng cáo về mình mà là cho nghề mình đang làm nên mọi người đừng hiểu lầm nhé. Dù không hy vọng là các bạn các em xem sẽ thích hay thậm chí là sẽ chọn đi theo ngành của mình, nhưng hy vọng là sẽ cung cấp thông tin để mọi người xem và hiểu một phần nào đó để có cơ hội để biết là mình có thích hay là không. Nếu giới thiệu ngắn gọn xúc tích thì mình là kỹ sư ngành điện tử. Mọi người hay nghĩ là mình làm ngành IT, tức là ngành công nghệ thông tin, nhưng thật ra là không phải. Nếu nói một cách nôm na thì IT là những người làm việc liên quan đến phần mềm, còn ngành điện tử thì liên quan đến phần cứng hơn. Nếu sản phẩm cuối cùng của ngành IT là các software, website thì sản phẩm của ngành điện tử là các chip điện tử. Điện tử lại đương nhiên khác với ngành điện, ngay cả trong tên gọi thì nó cũng đã thể hiện. Khi những kỹ sư ngành điện làm việc với các hệ thống lớn như điện thắp sáng, điện cung cấp cho các thiết bị gia dụng, nhà máy, xí nghiệp, thì điện tử bọn mình làm với những dòng điện, điện áp, thiết bị rất nhỏ, cũng là điện trở, tụ điện, cuộn cảm. Các kỹ sư ngành điện làm việc với dòng điện hoặc là điện thế với vài chục, vài trăm, thậm chí là vài nghìn. Còn kỹ sư điện tử của tụi mình thì chỉ làm việc với các đơn vị nhỏ như là mili, micro, nano, pico vân vân. Sản phẩm của ngành điện tử khá là đa dạng, dễ nhìn thấy nhất là các bo mạch, trên đó có các chip điện tử. Các sản phẩm này có thể được dùng trong điện thoại, iPad, laptop, TV, tủ lạnh, máy giặt, ô tô vân vân, phải nói là khắp mọi nơi. Chỉ nhìn vào bo mạch nhỏ này thôi, mình đã có thể kể ngay cho mọi người hai nhánh ngành chính. Một là thiết kế và sản xuất PCB hay còn gọi là bảng mạch in. Hai là thiết kế và sản xuất chip. Trong thiết kế chip thì nhóm ngành mà mình đang làm việc lại có nhiều ngành nhỏ khác nhau. Để làm ra một con chip thì có rất là nhiều bước. Trong đó đầu tiên là phải kể đến thiết kế mạch. Để cho dễ hiểu thì mọi người có thể tưởng tượng trong ngành thiết kế thời trang. Trước khi tạo ra các bộ trang phục thì các nhà thiết kế sẽ thiết kế trước. Họ sẽ dựa vào yêu cầu của khách hàng bao gồm mục đích sử dụng trang phục như là đi tiệc, dạo phố, đi ngủ. Mà người thiết kế sẽ chọn kiểu dáng, màu sắc, chất liệu khác nhau. Thì trong ngành thiết kế chip, cũng tùy thuộc vào mục đích sử dụng hay là chức năng của chip mà người thiết kế sẽ lựa chọn cấu trúc mạch, công nghệ và thiết bị phù hợp. Trong khâu thiết kế lại có những công đoạn khác nhau, mình xin phép không đi vào chi tiết quá sâu để khiến cho mọi người cảm thấy phức tạp và chưa cần thiết, nhưng mình có thể chia làm các bước chính như sau. Bước thứ nhất là thiết kế mạch nguyên lý hay còn gọi là thiết kế schematic, thì cái người mà làm thiết kế bước này người ta gọi là circuit designer. Bước thứ hai là thiết kế layout và người làm layout thì người ta gọi là layout designer. Bước thứ ba thì là gửi đi sản xuất, người ta còn gọi là fabrication, manufacturing hay là production. Thì bước này là sẽ gửi đi tới các cái nhà máy để mà sản xuất. Và bước thứ tư là test sản phẩm và người làm cái công đoạn này thì người ta gọi là test engineer. Rồi nếu mà ở cái bước này nếu mà nó sai hoặc là nó chưa tốt thì sẽ quay lại bước đầu tiên. Ở trong trường đại học thì người học và người nghiên cứu sẽ làm tất cả các bước trừ cái bước sản xuất là mình phải gửi đi nhà máy. Nhưng mà trong các công ty làm về thiết kế chip thì mỗi người hoặc là mỗi nhóm người sẽ đảm nhận một công đoạn trong cái quá trình thiết kế. Ở trong một cái video trước mình đã nhắc đến, khi nói về IC designer thì thường họ sẽ chia ra làm hai nhánh là analog và digital. Trong mỗi nhánh nhỏ cũng chia ra các bước y hệt như trên, từ thiết kế mạch nguyên lý hay còn gọi là thiết kế schematic đến sản xuất và test sản phẩm.
nhóm ngành nhỏ mà mình đang thuộc về là analog. Những cái điểm khác biệt có thể dễ thấy nhất là làm Digital IC Designer thì thường là làm việc với các ngôn ngữ lập trình như là lập trình C, VHDL, Verilog. Cái này thì nó hơi đi vào trong chi tiết rồi. Thì những cái người làm về ở bên Digital thì họ sẽ làm việc với số lượng lớn các cổng logic trong một mạch, có thể kể đến hàng trăm, hàng nghìn, hàng triệu. Đơn vị nhỏ nhất để thiết kế mạch là các cổng logic. Schematic và layout thì được tạo bằng code, có nghĩa là làm tự động bằng các cái phần mềm dùng các cái ngôn ngữ lập trình. Còn bên analog thì chỉ làm với một cái vài device thôi, nhiều lắm thì là vài chục device trong một cái mạch. Đơn vị nhỏ nhất để thiết kế là các device như là điện trở, tụ điện, cuộn cảm, các transistor. Cả schematic và layout thì đều làm bằng tay. Làm bằng tay ở đây có nghĩa là mình dùng tay và mình vẽ trên cái phần mềm mà chuyên dùng cho thiết kế mạch đó. Và cả digital và analog thì đều làm với các kích thước tính bằng micro, pico, nano. Như mình đã nhắc ở trên, những cái device này thì có thể thấy trên phần mềm khi thiết kế và nhìn qua kính hiển vi mới thấy khi nó đã nằm trong chip, chứ không thể nhìn bằng mắt thường được. Rất là khó để có thể nói hết một cách chi tiết trong một video. Mình hy vọng mọi người, nhất là các bạn trẻ, khi xem video này thì có thể hình dung một chút xíu nào đó về cái việc mà mình đang làm mà người ta gọi là IC Designer. Từ những chìa khóa mà mình cung cấp trong video ngày hôm nay, các bạn có thể search thêm trên internet và để tìm hiểu coi một cái đó là gì, để coi là mình có cảm thấy thích hay là không. Nếu thấy thích thì mình có thể tìm hiểu sâu hơn. Tất cả những cái ngành mà mình nhắc đến trong video ngày hôm nay mới chỉ là một nhánh nhỏ trong cái ngành điện tử. Ngoài những điều kể trên thì các anh chị em học từ khoa điện tử viễn thông ra còn làm cả trăm nghề khác nhau, như là làm về an ninh mạng, làm cấu trúc máy tính, IT cũng làm luôn. Khi học đại học thì thường là những kiến thức nền tảng rộng và nông. Khi đi làm thì mình sẽ thường là vừa làm vừa học thêm theo cái hướng hẹp và sâu hơn. Nếu mọi người có hứng thú thì mình sẽ chia sẻ share thêm và sâu hơn một chút xíu nữa về những thuận lợi và khó khăn khi theo cái ngành này, cơ hội việc làm ở Việt Nam và nước ngoài vân vân. Thì cái việc chọn nghề thực sự rất là khó. Nó phải hội đủ 4 yếu tố, bao gồm là phù hợp với khả năng việc đó mình thích, có thể đem lại thu nhập, và cuối cùng là phải có ích cho xã hội. Có nhiều người may mắn họ học được qua kinh nghiệm của người khác, có người lại phải tự bản thân mình trải qua thì mới đúc kết được kinh nghiệm cho mình, mới biết là mình có thích hay là không. Không có quá nhiều người đủ dũng cảm để bỏ ngang nghề mà mình đã được đào tạo để tìm kiếm tới một cái nghề khác khi cảm thấy không phù hợp. Vì để học được một cái nghề thì ít nhất cũng phải 2-3 năm, thậm chí có nghề đến cả 10 năm. Do đó, mặc dù đây là một chủ đề mình rất là quan tâm nhưng lại khá là bất lực. Nếu có thể làm gì đó thì đây chính là một bước đi nhỏ mà mình có thể làm. Thông thường thì những người làm ngành mình thì ít ai làm YouTuber và ngược lại. Mình hy vọng là sẽ ngày càng nhiều các bạn YouTuber đang làm các ngành nghề khác nhau có thể giới thiệu về nghề mà mình đang làm, giúp cho các em đi sau được dịp nghe và tiếp xúc với nhiều ngành nghề khác nhau một cách cụ thể hơn. Còn bây giờ thì mình xin phép khép lại video của mình hôm nay ở đây. Cảm ơn mọi người đã theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại mọi người ở những video tiếp theo. Bye bye!